Pháp âm nguyên thủy. Xin trân trọng giới thiệu Today, I would like to talk about how to carry on mindfulness in your daily life, because we always face little fear to go back to your family work. So you should know how to observe the object, how to maintain the mindfulness. Hôm nay chúng ta sẽ nói về cái chủ đề là áp dụng chánh niệm trong các cái sinh hoạt, trong các cái hoạt động thường ngày ra làm sao. Thì sau khi kết thúc khóa tu thì mọi người chúng ta sẽ quay về cái cuộc sống thường nhật, quay về gia đình mình. Và một điều quan trọng ở đây tức là chúng ta phải biết cách áp dụng, biết cách duy trì chánh niệm ra làm sao trong cuộc sống thường ngày của chúng ta. Of course, if we can maintain our mindfulness, if we can keep our mindfulness in our daily life, so you will see a lot of beneficial for you or for family, for environment, for the country. That's why we really need to maintain or keep our mindfulness everywhere, every time. Thế thì nếu chúng ta thực hành và chúng ta biết cách áp dụng chánh niệm trong các cái hoạt động, trong các cái sinh hoạt của mình, thì một điều mọi người cũng thấy là nó rất là ích lợi cho bản thân chúng ta. Thế rồi là nó cũng tác động lại với những người trong gia đình chúng ta, trong xã hội và trong cả một cái cộng đồng lớn. Thì chính vì vậy mà ở đây nó có cái tầm quan trọng trong cái việc mà chúng ta có khả năng áp dụng chánh niệm trong cuộc sống thường ngày. Even when you keep your mindfulness, maintaining your mindfulness in your daily life, if you really keep or practice very position whenever you have the time, and you can see the mindfulness concentration improvement. Thế thì ở đây điều đó có nghĩa là chúng ta cần phải áp dụng chánh niệm mọi nơi, mọi lúc, không kể là cái nơi nào chúng ta tới và bất kể lúc nào chúng ta cũng đều phải có được chánh niệm, cũng đều phải có được cái sự ghi nhận. Như vậy là chúng ta vẫn tiếp tục duy trì cái việc thực hành của mình, và rồi là quý vị cũng thấy là chánh niệm của chúng ta nó cũng sẽ được tăng trưởng, nó được phát triển. Someone asked a question saying that in order to
mindfulness, and someone need to go to the forest, someone need to go to the anatomy, need to go to the quiet place, meditation center, or then they ask whether someone does not need go to the meditation center, whether they can practice mindfulness in your daily life. So saying that they are asking the question, someone who like to practice mindfulness, they can practice in your home or they can practice only in the meditation center. Thế thì cũng có người hỏi là vậy thì nếu mà phát triển chánh niệm như thế này thì liệu là chúng ta có phải rời bỏ gia đình chúng ta vào trong rừng sâu rừng ngồi dưới cội cây để hành thiền và phát triển chánh niệm hay không? Hay là chúng ta có thể là ở nhà mình hay là ở cái nơi nào ở trong cái cộng đồng rồi là chúng ta vẫn có những cái điều kiện để chúng ta phát triển được chánh niệm? Thì quý vị cũng thấy là đây chúng ta vẫn đang còn có các cái mối ràng buộc đối với gia đình và xã hội, thì cũng có những người ta không thể nào rời bỏ gia đình và xã hội. Chính vì vậy là cái câu hỏi được đặt ra là liệu chánh niệm có được áp dụng trong cuộc sống hàng ngày hay không và áp dụng nó như thế nào? When the Buddha gave the Sipatthana instruction, Sipatthana Sutta, so the Buddha gave the place Yanyagadawa, Ukamagadawa, Ukamagadawa, Sunyagadawa. So if someone would like to practice mindfulness, the Buddha encouraged to go to the forest or under a tree or a secluded or quiet place. So the person can get the concentration mindfulness. But here we have the two different situations. When the Buddha gives the instruction, this is for monks who really want to free from the samsara, who really want to get the Sotapanna, Sagaraka, Naga, Yana. So they are monks, they don't have the family, they don't have the job, they don't have the work. So they have the high hope, high expectation for the Dhamma. That's why the Buddha gave the best. The Buddha choose the best place for them. The Buddha find out the best place for the monk. The Buddha gave. Thì quý vị cũng biết là trong Chánh Kinh thì Đức Phật cũng nói là cái người mà muốn phát triển được thiền định, muốn phát triển được chánh niệm thì cần phải vào trong rừng sâu, những cái nơi thanh vắng. Chúng ta chọn một cái gốc cây, ngồi xếp bằng và chúng ta hành thiền. Thế thì quý vị cũng lưu ý ở đây tức là các cái đối tượng mà Đức Phật chỉ nhận lúc bấy giờ là các cái vị tỳ kheo, là các nhà sư, là những người mà người ta đã rời bỏ cái cuộc sống gia đình, người ta dành hết tất cả cái nhiệt tâm với cái ý tưởng là muốn được giải thoát, muốn thoát ra khỏi cái vòng luân hồi sinh tử như thế này. Và đối với những nhà sư và Đức Phật lúc bấy giờ thì họ không có một công việc nào, họ không có gia đình, họ đã rời bỏ gia đình, họ không còn các cái công ăn việc làm, và một cái việc duy nhất của các nhà sư lúc đó tức là để hành thiền định và để rồi giải thoát là cái mục tiêu của họ. Thế nhưng mà chúng ta ở đây thì cái đối tượng nó khác, chính vì vậy mà cái chỉ dẫn của Đức Phật trong các Chánh Kinh là dành cho các cái vị tu sĩ hay là các nhà sư. Practice in mindfulness, we can practice everywhere, in your house, the monastery, meditation center, forest, anatomy. And then I explain to you that the Buddha gave the forest anatomy because this is far away from the people. The monk can get the concentration easily. They can maintain the concentration easily. Although they have the very high hope, expectation to see the Dhamma. But as the lay people, you have the family, you have the job, work. So
You are working and supporting your family, and sometimes if you have time, you want to do like this. Then now we teach you how to focus the primary object. When you have the secondary object, how to observe it. So if you have the room for your practice, and then even in your daily life, you can practice sitting meditation, sometimes walking meditation, daily activities. In this way, you can maintain your mindfulness. Thế thì Đức Phật là cái người mà có khả năng tỏ giác, tức là Đức Phật chọn những cái địa điểm như vậy cho các cái vị tỳ kheo. Đó là một cái địa điểm, một cái nơi chốn thích hợp dành cho các vị tu sĩ, dành cho các vị tỳ kheo. Nhưng mà tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là chánh niệm chỉ có thể phát triển ở những cái nơi rừng sâu hay là thanh vắng, mà ở đây chánh niệm có thể áp dụng ở thiền viện, ở gia đình, ở các cái nơi công cộng, vân vân. Có nghĩa là ở bất kỳ nơi nào mà chúng ta sinh sống. Chính vì vậy, đối với cư sĩ, đối với những người Phật tử, thì chúng ta có khả năng áp dụng được chánh niệm trong các sinh hoạt thường ngày của mình. Điều đó có nghĩa là nếu chúng ta có một cái nơi, một cái phòng riêng, chúng ta có thể ngồi thiền ở nhà, và rồi là chúng ta biết cách áp dụng cái cách quan sát các cái đối tượng chính ra làm sao, và rồi trong khi quan sát đối tượng chính có thể là phòng sạch hay là hơi thở, thì khi mà các cái đối tượng vụ khác nó khởi sinh, nó sanh khởi, thì chúng ta ghi nhận, chúng ta quan sát như thế nào, nó có những cái nguyên tắc, cái cách quan sát của nó. Và khi đã biết cách quan sát như thế này rồi, tức là chúng ta áp dụng được trong cái cuộc sống của chúng ta, trong cái sinh hoạt của chúng ta, và điều đó có nghĩa là chánh niệm có thể được áp dụng ở mọi nơi, mọi lúc, bất kỳ chỗ nào, bất kỳ nơi chỗ nào, trong gia đình và trong công sở để chúng ta làm việc. If you are a retired person or if you don't work, so you have time. So I would like to advise you if you are retired or if you don't work. So please practice at least 2 or 3 hours sitting meditation every day in your house. Và đặc biệt là đối với một số bác đã nghỉ hưu, thì chúng ta có cái điều kiện, có thời gian hơn, thì tôi cũng khuyến nghị là các bác cũng nên dành cái thời gian 2 giờ, 3 giờ đồng hồ mỗi ngày để chúng ta thực hành ngồi thiền. Thì như vậy nó sẽ rất là tốt cho cái việc thực hành của mình. When you try to practice meditation, sometimes you will see the mind lazy, sometimes not interested in meditation, you are interested in the talking or watching TV, doing other things. So when you see those kind of things, try to observe your mind, lazy mind, interested in other things, remind yourself, I will be dying one day. When I die, I cannot bring anything to you. That's life. That's why mindfulness is, you purify our mind is very important. That's why I should not be lazy. I should not be busy doing other things. I should have time. Remind yourself, so I am not lazy, interested in other things. Then if you practice more and more, today 1 hour, today 3 hours every day will be easier for you because your meditation become better and better. Thế thì quý vị cũng thấy là khi mà chúng ta ngồi thiền như vậy đó, thì có những cái lúc mà cái trạng thái tâm của chúng ta nó trở nên uể oải, nó biếng nhác, nó không còn muốn quan sát nữa, nó muốn làm cái chuyện này chuyện kia, nó muốn coi tivi, nó muốn đọc sách, vân vân. Thì bất kỳ khi nào mà các cái trạng thái tâm thức đó nó sanh khởi, thì quý vị hãy ghi nhận lấy nó, ghi nhận cái cảm giác mà nó lời biến, nó uể oải, nó biếng nhác là làm sao, rồi là những cái ham muốn của chúng ta muốn làm cái chuyện này chuyện kia, nó sanh khởi như thế nào. Thì như vậy ở đây quý vị có thể ghi nhận được các cái trạng thái đó trong khi mà chúng ta ngồi thiền, và với cái cách ghi nhận như vậy thì chúng ta tiếp tục duy trì quan sát trong lúc mình ngồi thiền, thì nó cũng sẽ giúp cho quý vị
phát triển và tăng cường được trải nghiệm của mình, và để rồi là dần dần khi mà chúng ta đã quen hơn với cái việc ngồi thiền, với cái việc quan sát và thực hành, thì chánh niệm cũng như là xác định của chúng ta nó sẽ được trở nên tốt hơn. So meditation means when you have meditation mindfulness, our meditation will be easier sitting, walking, observing the daily activities, because our meditation mindfulness stronger and stronger. But if our meditation mindfulness is not strong enough, sometimes we feel sleepy a lot, wandering a lot, we don't know what to do right now. Sometimes we hear the noise. So many the distractions coming. And so meditation means when we have the meditation mindfulness, we can overcome the laziness, sleepiness, wandering, other things easily. But if we don't have enough meditation mindfulness, then sleepiness, laziness, the other things occupying, then we cannot practice. That's why when we practice meditation, we need to know how to apply our mindfulness correctly, how to improve our mindfulness every day. Then meditation will be easier for you every sitting meditation. Thế thì cái hệ quả của nó, tức là nếu chánh niệm và cái xác định của chúng ta nó đã trở nên tốt rồi, thì mọi người thấy là tự động cái việc chúng ta ngồi thiền, cái việc chúng ta quan sát trong các cái hoạt động hàng ngày nó sẽ trở nên rất là dễ dàng và tự nhiên. Cái này nó là một cái yếu tố nhân quả. Nếu mà chánh niệm tốt, xác định tốt, thì mọi cái công việc phía sau, tức là khi chúng ta ngồi thiền, khi chúng ta quan sát, nó sẽ trở nên rất là dễ dàng, không có vấn đề gì. Thế nhưng nếu mà cái chánh niệm cũng như là xác định của chúng ta nó chưa đạt được tới cái mức độ đó, tức là nó đang còn ở cái mức độ non yếu, chúng ta thấy là nó có rất nhiều các cái trạng thái, ví dụ như là chúng ta cảm thấy buồn ngủ, dã rượi, tâm nhiều lúc nó chán chường, thế rồi là các cái suy nghĩ, các cái phóng tâm nó xảy ra. Cái điều đó thì cũng đương nhiên thôi, tại vì là chánh niệm của chúng ta chưa tốt, xác định thì cũng chưa được thiết lập một cách mạnh mẽ, và chính vì vậy chúng ta cũng cần phải biết cách quan sát các cái đối tượng để rồi giúp cho chúng ta từng chút một làm cách nào đó để chúng ta có thể vượt qua được cái tình trạng như thế này, để chúng ta từng giây từng phút từng khoảnh khắc chúng ta thực hành, và để chánh niệm nó được tăng trưởng, nó được phát triển, xác định sẽ trở nên tốt hơn, và để rồi là cuối cùng cái việc này chúng ta nó sẽ trở nên suôn sẻ hơn, nhẹ nhàng hơn và thuận lợi hơn. What the time is dependent on what time you have the time. If you have time in the morning, wake up before breakfast, you can sit in meditation. In the evening before you go to bed, you can have one sitting meditation. In the afternoon, if you have time, maybe from 2 to 3, 3 before, you can have sitting meditation. Or if you have more time, you can practice sitting meditation more time. Và ở đây thì quý vị thấy là cái việc mà chúng ta ngồi thiền thì nó là cái điều rất là cần thiết và rất là hữu ích. Nếu mà chúng ta có thể dành được cái thời gian như là sáng sớm, chúng ta dậy sớm, chúng ta có thể dành được chút thời gian để ngồi thiền trước khi chúng ta bắt đầu ăn sáng và làm các cái công việc thường nhật. Và trước khi ngủ cũng vậy, chúng ta cũng dành ra cái khoảng thời gian để chúng ta ngồi thiền. Nếu như mà trong một ngày chúng ta có quá nhiều các công việc bận rộn, thì đó là những cái thời điểm thích hợp để chúng ta có thể dành cái việc ngồi thiền để giúp nó trở nên là một công việc thường xuyên. Trước khi quý vị đi ngủ, chúng ta dành cái thời gian ngồi thiền, và chúng ta dậy sớm một chút, và trước khi ăn sáng và cái công việc khác, chúng ta cũng dành cái thời gian ngồi thiền ở một cái nơi trong cái phòng ngủ hoặc là cái phòng ở của mình, thì tùy vào mỗi quý vị. In your home, if you have time, you can do the
the walking meditation like lifting, releasing, lifting, moving forward, releasing, standing, 1 hour or 2 hours. But if you don't have time, then just observe your body movement. When you go to the kitchen, when you go to the sitting place, when you go to the drawing room, when you go to the toilet. So when you observe your body movement and your brain, so actually we are observing our body movement. So because here you need to do sitting meditation or meditation because so the whole day you sit. If you don't have the walking meditation, then your body will not be balanced. Sometimes your muscle will be very tight. So in order to balance, you have to do walking meditation about 1 hour, sitting meditation about 1 hour. Right in your daily life, you have many things to do. If you are lady, you are cooking. If you are a man, you are doing many other things. The lady also doing other things. Means you are already your body booked. So, if you have time, you can do walking meditation, slowly lifting, doing population. But if you don't have time, just observe your body movement, sitting down, getting up, everything, whatever you do. Thế thì quý vị thấy là ở trong một cái thiền viện thì là do là cái thời lượng chúng ta ngồi thiền rất là nhiều, và để cân bằng giữa tĩnh và động thì là chúng ta cần phải đi kinh hành. Chúng ta kết hợp giữa ngồi thiền và đi kinh hành, đây là cái điều cần thiết. Vì nếu mà chúng ta ngồi thiền nhiều quá mà chúng ta ít có vận động thì là nó mất đi cái sự cân bằng, thì những cái thời thiền tiếp theo nó có thể không được tốt. Chính vì vậy mà trong thiền viện thì là cái nơi rất tốt để chúng ta kết hợp giữa động và tĩnh bằng cái việc là chúng ta xen kẽ giữa ngồi thiền và đi kinh hành. Thế nhưng mà khi mà quý vị ở nhà thì chúng ta cũng có rất nhiều các cái hoạt động khác. Chúng ta phải làm bếp, chúng ta phải dọn vệ sinh và chúng ta phải làm chuyện này, chúng ta phải làm chuyện khác. Thì như vậy tức là chúng ta cũng luôn luôn ở cái trạng thái là hoạt động rồi. Thì nếu như mà quý vị có một cái khoảng thời gian nào đó mà quý vị hành thiền đi kinh hành ở nhà, nhà chúng ta có một cái khoảng cách nó vừa đủ thì chúng ta cũng có thể áp dụng như ở thiền viện hoặc là ở trong trường thiền. Thì cái điều đó cũng là một cái điều tốt. Thế còn nếu như chúng ta không có cái điều kiện như vậy, chúng ta không có một cái khoảng cách đủ để chúng ta đi kinh hành, hoặc là chúng ta không có cái thời gian nhiều lắm, thì quý vị có thể quan sát cái tư thế chuyển động của mình. Bất kể khi nào quý vị đi từ chỗ này sang chỗ khác, đi đến nhà vệ sinh, đi ra bếp, rồi các cái hoạt động của chúng ta, các cử động của chân, của tay, của thân, như vậy tức là chúng ta quan sát toàn diện các cái hoạt động như thế này, thì đó là cái hình thức mà chúng ta quan sát được cái sanh khởi, cái chuyển động trên thân của mình. So Sanyo we ask how about the slow down? We have to be slow down, like when we are slow down in the meditation center. How about when we go to our daily life, when we are in home, office, the other place? We have to slow down all the time. We ask the question. So the slow down is depend on the situation. Of course, when you practice meditation and meditation center, you don't need to do anything, you just practice sitting meditation, walking meditation. When you observe the object very carefully, and you can see the mind-meta phenomena easily, very clear, because you fully practice here. And you have to understand when you go back to your home, work, office, doing other things, you can revise to back. You cannot really slow down that meditation center. Thế thì quý vị cũng thấy là ở trong chuyện thiền thì là chúng ta làm cái gì nó cũng chậm rãi,
nhẹ nhàng, chậm rãi giống như người bệnh vậy đó. Ở trong bệnh viện người ta khuyến nghị thầy sinh là phải thực hành như người bệnh, làm cái gì rất là chậm rãi, từ từ. Cái lý do tại sao mà chúng ta phải làm chậm rãi như vậy, giống như một người bệnh vậy? Bởi vì nếu mà chúng ta làm chậm lại các cái động tác, các cái chuyển động của mình thì là nó sẽ quan sát được các cái tiến trình tâm thân một cách chi tiết hơn, giúp chúng ta quan sát một cách rõ ràng và chi tiết, và nó giúp chúng ta làm quen hơn với cái việc quan sát. Nhưng mà rồi cũng một câu hỏi là vậy thì khi mà chúng ta quay trở lại cái cuộc sống của mình, khi chúng ta làm việc ở công sở, chúng ta ở nhà, thì bây giờ chúng ta phải như thế nào? Chúng ta lại có cần là phải làm chậm như thế hay không, hay là như thế nào? Thì ở đây quý vị thấy là cũng tùy thuộc vào cái môi trường, cái nơi chốn của chúng ta. Ở trường thiền thì đó là một môi trường rất là tốt để chúng ta có thể làm tất cả mọi thứ nó dường như là chậm lại. Ở đây từ cây cỏ hoa lá rồi cho đến tất cả các cái chuyển động nó đều dường như là ngưng lại, giúp chúng ta quan sát tốt hơn. Thế nhưng mà lúc chúng ta ở nhà, rồi lúc chúng ta ở công sở thì chúng ta không có thể làm được cái điều như vậy. Thì chúng ta cũng vẫn cứ làm mọi việc với một cái tốc độ bình thường. Nhưng vấn đề ở đây là chúng ta quan sát tới cái mức có thể càng nhiều càng tốt. Another time of the Buddha, there was a man called Sariputta. Sariputta is one of the Buddha's chief disciples. He is Ananda. So one day he would like to see and talk to the monk, because Sariputta asked, this monk is a forest, practice very well, learn the Dhamma very well, he gives the Dhamma very clearly. That's why Sariputta is waiting for the monk to see and talk. So one day the monk came to see the Buddha. He respect the Buddha and have the conversation. And the monk left the Buddha. He go back to his place. So at the time, the other monk knew that there was Sariputta would like to see him, talk to him. And the monk go to tell the Sariputta, you want to see the monk? Today he came to see the Buddha. Now he already left. He should not go back on the way. When Sariputta heard about this monk, go back, then he quickly walked to the monk, everybody saying, Chika me. Sariputta walked quickly to catch him. So meaning you see, even the Sariputta, if we need to walk fast to catch him, you walk fast to catch the Buddha. So means even we are practicing mindfulness, sometimes we are necessary to walk, do fast, you have to do it. But according to the situation, it is no special occasion, it can be mindful, it can be slow. Thế thì quý vị thấy là dưới thời Đức Phật thì có cái vị đại đệ tử Đức Phật là ngài Sariputta, tức là ngài Xá Lợi Phất. Và ngài Xá Lợi Phất có nghe về danh tiếng của một cái vị tỳ kheo tên là Puna, và cái vị này là cái người thực hành rất là tốt, và ngoài ra ngài Puna cũng là cái người thuyết pháp rất là giỏi, rất là hay, và được nhiều người ta yêu mến ngài và lắng nghe pháp của ngài. Chính vậy mà Xá Lợi Phất rất là muốn diễn tiến và tiếp chuyện với lại ngài Puna. Và rồi một ngày nọ thì là ngài Puna có tới tiếp kiến Đức Thế Tôn và thắc bạch với Đức Thế Tôn. Nói chuyện với Đức Thế Tôn xong thì ngài Puna quay trở về tông điệu của mình. Và một vị tỳ kheo khi nghe tin là ngài Puna đang quay trở về cái nơi chốn của mình thì liền là đi tới chỗ của
Sa Lợi Phất và thông báo cho ngài về tin này, thì ngay lập tức là ngài Sa Lợi Phất chuẩn bị những thứ cần thiết và về bước rào bước để bắt kịp cho ngài Puna. Thì quý vị thấy là ngài Sa Lợi Phất là một cái vị A La Hán, còn đã là một vị A La Hán thì là chánh niệm của các ngài là 24/24, tức là liên tục có chánh niệm. Và nếu mà lúc cần thiết cần phải đi nhanh để cho nó kịp thời, nó đúng lúc, thì là ngài cũng phải giảm bước nó nhanh, nhưng mà rõ ràng là luôn luôn là có chánh niệm. Như vậy thì chúng ta thấy là nó cũng tùy vào các cái tình huống khác nhau. Nếu mà chúng ta cần phải hoạt động bình thường hoặc là chúng ta cần phải làm nhanh, chúng ta làm. Nhưng mà nếu mà chúng ta đang có thời gian rảnh, chúng ta không phải làm cái gì cả, thì xin quý vị là chúng ta hãy chậm rãi, chúng ta nhẹ nhàng để động chậm trở lại, và chúng ta có cái cơ hội cũng như là có cái thời gian để chúng ta quan sát cái kỹ càng hơn, có chánh niệm hơn trong các cái hoạt động của mình. If someone would like to go to the toilet, sometimes they go to the toilet very quickly because it's very important. Of course, you have to walk, move very quickly because this is a very important situation. So we have to understand how we practice our mindfulness according to the situation. When we practice, especially in the meditation center, or if you practice your room quietly, you can be mindful to slow down as much as you can. And some of the situations we really need to walk quickly, and you can move or move quickly, and we observe as much as we can. Thế thì quý vị thấy là hàng ngày nếu mà chúng ta ăn nhiều quá, uống nhiều quá, thế nào là chúng ta cũng có cái nhu cầu vệ sinh, và lúc đó thì là nó dường như là trở nên rất là khẩn cấp, nhất là đối với những người có tuổi mà một khi chậm quá thì là cũng gai. Chính vì vậy là cái lúc mà có nhu cầu thế này là chúng ta cũng phải giảm bước cho nó nhanh. Thế, nhưng mà nếu mà ở trên thiền thì chúng ta trong các hoạt động khác chúng ta sẽ làm chậm lại, và rồi là khi mà ở nhà, cái lúc mà chúng ta ngồi thiền, cái lúc mà chúng ta ở trong cái phòng thờ, hoặc là trước khi mà chúng ta đi ngủ, chúng ta ở trong phòng ngủ chúng ta ngồi thiền, vân vân, chúng ta làm các cái hoạt động khác của mình, thì lúc này là chúng ta có một cái khoảng không, chúng ta có thời gian, vậy thì chúng ta cũng có thể làm chậm lại như là lúc chúng ta ở trong thiền, và rồi là chúng ta cũng quan sát cũng như là khi quý vị đang thực hành ở đây. Thì như vậy là nó tùy thuộc vào các cái tình huống, các cái điều kiện cụ thể. Khi nào mà mình cần nhanh thì mình nhanh, mà không cần nhanh thì chúng ta cũng chẳng nên nhanh để làm gì, vì nó không có cần thiết. Thì như vậy là nó rất là uyển chuyển, nó rất là linh hoạt và cụ thể và từng tình huống. If you are working people who don't have much time to practice the meditation, and even though you are quite busy, you should try to save 30 minutes, 45 minutes, so at least one or twice every day. Thế thì đối với những quý vị mà chúng ta phải đi làm, thì tức là cái cuộc sống của chúng ta nó rất là bận rộn. Như vậy thì bằng cách nào đó mà mỗi một ngày chúng ta có thể ngồi thiền được một thời hoặc là 2 thời, thì như vậy nó sẽ rất là tiến hóa, rất là tốt cho cái việc thực hành của mình. So when you are working in the office, it's depending on your work. It can be many different working. Some people working in the restaurant, some people cooking, some people in the office, some people driving, some people selling the product. So there are many workings going on. And if you have the basic instruction how to observe it, then you can observe it. Rồi là chúng ta có thấy là cũng tùy thuộc vào các cái công việc của mình, ở cái nơi đó là cái mức độ khẩn cấp nó ra làm sao, nó có đòi hỏi chúng ta cần phải di chuyển nhiều, hoạt động nhiều hay không. Thì có những người mà người ta phải làm ở siêu thị, lúc nào cũng phải đến tiền để bán hàng, như vậy là đòi hỏi các cái hoạt động rất là nhiều. Hay là khi mà cái nhà hàng khách sạn, nhất là ngồi bàn, tức là phải chạy
xem là mình đã ăn món gì, chạy vào bếp để đặt món, vân vân. Thế rồi nếu mà ở những cái công sở khác, văn phòng, phòng giấy, chúng ta ngồi nó nhẩn nha hơn, thì như vậy là chúng ta có cái quan sát nó chậm rãi hơn. Thì như vậy là nó tùy thuộc vào các cái nơi trốn, các cái nơi của cái vị làm việc. Chỗ nào mà nhanh thì chúng ta cũng phải quan sát nó nhanh, thế còn chỗ nào mà nó không cần nhanh chúng ta có thể chậm rãi lại. Nói tóm lại là chúng ta biết cái nguyên tắc, ở đây cái nguyên tắc là quan trọng. Làm cái gì cũng vậy, chúng ta phải có một cái nguyên tắc, nắm được cái nguyên tắc, cái mấu chốt của nó, chúng ta có thể áp dụng được một cách linh hoạt và uyển chuyển. Chính vì vậy mà quý vị có thể lựa chọn cái cách áp dụng cho bản thân mình. So someone asked me question, how can you observe when I'm driving the car, when I'm driving the motorbike? So I didn't really answer that question because if they do not understand how to observe the object, so there can be a car accident, maybe motorbike accident. That's why I didn't answer when they ask how to observe the object when they are driving the car, when they are driving the motorbike. Thì quý vị thấy là trong những cái buổi trình phát vừa rồi thì cũng có những cái người hỏi là khi mà con lái xe máy, ô tô chẳng hạn, thế thì bây giờ quan sát như thế nào? Thì tôi cũng đành phải lựa chọn phương án là im lặng trước một cái câu hỏi như thế này. Vì nếu mà người ta không biết cách quan sát thì cái điều đó rất là nguy hiểm. Nhìn nhiều cái đối tượng đèn xanh đèn đỏ người qua đường bên trái bên phải, nó là cứ quan sát phòng xẹt như thế này thì rất là căng. Nhất là tập trung trong đối tượng chính là phòng xẹt, khi là đèn xanh đèn đỏ không biết, đèn đi qua đi lại không biết thì là sẽ cái tai nạn là cái điều không thể tránh khỏi. Như vậy là đòi hỏi là cái người đó biết cách quan sát đối tượng chính. Chúng ta ngồi thì là cái đối tượng chính là phòng xẹt, nhưng mà khi mà chúng ta chuyển động là cái đối tượng chính là cái gì, nên mình cũng phải biết cách. Nhưng mà nếu mà không có nắm được cái nguyên tắc thì tôi cũng đành phải lựa chọn cái phương án là im lặng mà thôi. So when meditation or meditation, we give the instruction only because there is no dangerous even in your daily life. Even if you do not know how to observe the object, you can fall asleep easily, and you can be lazy easily. That's all, but there is no dangerous for your body or for your environment because there is no nothing. But you know, when you cross the road, when you are driving the car, when you are driving the motorbike, at least you must have if you would like to drive the car, drive the motorbike with the mindfulness, at least you need to understand how to observe the object one at a time. Thế thì quý vị thấy là khi mà chúng ta ở trong cái thùng đường như thế này, chúng ta ngồi thì chúng ta đi kinh hành, thì nếu mà quý vị mà có không biết cách quan sát đối tượng của mình thì cũng không có vấn đề gì xảy ra cả. Cùng lắm là chúng ta tất cả ngủ tí thôi, hay là cũng chẳng có ai mà tới và đạp vào chúng ta cả, rất là an toàn. Cho dù quý vị không có quan sát được đối tượng, không có vấn đề gì thì đặt gà thôi, đặt gà gật gù. Thế nhưng mà nếu mà chúng ta đi qua đường, băng qua đường rất là đông sạch qua lại từ lúc chúng ta đi xe máy, xe ô tô, và rồi là chúng ta lại không biết cách quan sát các đối tượng, thì lúc này nó sẽ là cái vấn đề, nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự an toàn của chúng ta và nó có khả năng gây nguy hiểm. When you are in meditation or meditation, you have the primary object and you have the secondary object. We explained very clearly. The primary object is Haridim Holy, secondary object Adas, organ meditation, primary object is pain, room for placing, Agas, secondary object. And you know, when you drive the car, when you drive the motorbike, and you should not be primary object. Every object will be the primary object. Looking, touching the ear, touching the food. You sometimes you have to move your food, sometimes you have to move your hand, sometimes you have to look at side by side head. So there can be many objects, and
if you really want to observe, and you will understand how to observe it, then there will be beneficial, or you can be practice mindfulness also your timing will be safe. Thế thì quý vị thấy là khi mà chúng ta ngồi thiền ở trong thiền đường thì chúng ta có hai cái loại đối tượng mà chúng ta cần phải quan sát thôi. Tức là đối tượng chính ở đây tức là khẩu xài, và ngoài ra là các cái đối tượng phụ khác nó sanh khởi chúng ta khi chạy đường. Thế nhưng mà khi mà chúng ta lái xe, quý vị thấy lúc này là cái sự quan sát của chúng ta nó sẽ phải là tổng thể và toàn diện, mắt phải mắt trái, nhìn gương trước gương sau, rồi là chân của chúng ta đạp thắng đạp phanh, rồi là tay ga, tay vô lăng, vân vân. Như vậy là tất cả các cái đối tượng như thế này chúng ta đều phải quan sát một cách tổng thể, những cái nào cần là chúng ta đều luôn biết, chứ không phải là lúc này là đối tượng mà chúng ta tập trung vào không sạch nữa. What I mean is, if you understand how to observe the object one after another, if you can see the object, then you can practice mindfulness when you are driving the car, when you are driving the motorbike. So there will be beneficial for you. There will be a safe driving. And if you do not know how to observe the object, then during the driving, the car and motorbike, its best way is just like the car, just like the motorbike, not ride is mindfulness. Thế thì quý vị thấy là khi chúng ta lái xe như vậy thì là tạm gọi là cái đối tượng chính của chúng ta nó sẽ thay đổi một cách liên tục, và chúng ta cũng phải nắm bắt thay đổi cái cách quan sát của mình từ cái đối tượng này sang đối tượng khác, chứ không trụ lại ở một cái đối tượng nào cả. Bất kỳ cái đối tượng nào nó sanh khởi nó cần quan sát thì chúng ta đều phải có khả năng ghi nhận và quan sát ở một cái khu vực, một cái miền rộng. Thì như vậy là nó sẽ giúp cho chúng ta có được một cái sự an toàn thích hợp khi mà chúng ta lái xe trên đường, khi chúng ta làm cái việc mà nó liên quan tới những cái hoạt động cần quan sát một cách tổng thể như vậy. When you can do meditation and to attend the 10 days retreat, 1 month retreat, although you have the sitting meditation in your daily life, in your home, or doing meditation, if you feel you improve your concentration mindfulness, so almost every moment, whenever you have time, you can be mindful, eating, doing, cooking, taking shower, using the toilet, cleaning, everything. If you are sure you can be mindful every you're walking, then you can be practicing mindfulness when you are driving the car, when you are driving the motorbike, when you are doing the other things, because you are already familiar how to practice daily activities. Vấn đề mấu chốt ở đây tức là chúng ta phải làm sao duy trì được chánh niệm trong từng khoảnh khắc, trong tất cả các cái hoạt động của mình. Đó là cái vấn đề mấu chốt quan trọng. Nếu quý vị có thể duy trì cái sự quan sát và chánh niệm, kể cả khi chúng ta ở trong thiền viện, khi chúng ta ngồi thiền, chúng ta đi kinh hành, ví dụ là lúc chúng ta về nhà, trong các cái hoạt động thường nhật, chúng ta vẫn áp dụng và duy trì chánh niệm trong từng giây, từng phút, từng khoảnh khắc, thì có thể nói một cái điều chắc chắn là các cái phẩm chất của chánh niệm cũng như là sức định nó sẽ phát triển và tăng trưởng. Vậy thì ở đây một lần nữa quý vị lưu ý là cái việc duy trì liên tục chánh niệm trong các cái hoạt động thường nhật của chúng ta đóng một cái vai trò rất quan trọng, và làm như vậy được thì quý vị thấy là dù là chúng ta ở thiền viện hay là chúng ta ở nhà hay công sở chăng nữa thì chúng ta cũng luôn luôn là thực hành, luôn luôn là phát triển được chánh niệm của mình. We practice and then we need to check our mindfulness. To our mindfulness, to our concentration, whether really improving or not. Today meditation, how many percent can we know the primary object? Can we know the secondary object? Can we know the wandering in the mind? And walking meditation, daily activities,
How many percent you can be mindful the whole day? And when we are mindful, how many percent can we reduce our kilesa and lower, we are still very angry, or we are still have a lot of greedy or jealous, we are still a lot of conceive mana, we still have a lot of wonderment. So we have to check our mindfulness, how much mindfulness can do, how much meditation can do. And we have to check our mind, how much kilesa can we reduce and practice meditation, or we cannot reduce kilesa, or we reduce kilesa. In this way, if we see the same situation, then we can learn better, we can be improved. Thế thì ở đây đó, khi mà chúng ta đã thực hành rồi thì chúng ta cũng phải biết là cái phẩm chất, cái sự tiến bộ về chánh niệm của mình nó ra làm sao. Chúng ta có quan sát được các cái đối tượng hay không, hay là chúng ta cũng nhiều lúc là thất niệm, và rồi những cái lúc mà bị thất niệm thì là chúng ta có nhận ra được hay không. Như vậy là chúng ta cần phải kiểm tra được chánh niệm của mình. Chúng ta cần phải biết xem là vậy thì các đối tượng chúng ta ghi nhận là có liên tục hay không, phẩm chất nó ra thế nào, chúng ta đạt được bao nhiêu phần trăm trong cái việc quan sát của mình. Và để rồi quý vị thấy là khi mà chúng ta đã đạt được chánh niệm cũng như là xuất định như vậy thì là chúng ta sẽ quan sát được các phiền não. Vậy thì khi có chánh niệm như vậy chúng ta xử lý các cái phiền não như thế nào? Các cái phiền não sanh khởi chúng ta có ghi nhận được không? Chúng ta có bị nó chi phối hay không? Và cái điều quan trọng ở đây là nếu mà chúng ta thực sự là áp dụng chánh niệm tốt và cái sức định của chúng ta tốt thì là các cái phiền não khi mà nó sanh khởi thì nó cũng sẽ dần dần được loại trừ. Và rồi để trong những cái tình huống tương tự, lần này chúng ta đọc phải chúng ta biết cách xử lý, thì có nghĩa là trong những cái tình huống sau, những cái tình huống tương tự nó xảy ra như vậy, chúng ta biết cách áp dụng. Như vậy là chúng ta có thể áp dụng nơi này, nơi kia, chỗ này, chỗ khác, ở mọi nơi, mọi lúc, và nó không còn phụ thuộc vào thời gian như số nữa. Lúc này là cái việc mà chúng ta tự đánh giá được cái chánh niệm như là sức định của mình, và chúng ta phải biết cách áp dụng nó trong khi quan sát các cái tình huống. As you know, you have the family, the other has family everywhere. We are staying with the many people every day. So sometimes you have the son, daughters, wife, husband, sometimes father and mother, sister, brother, patient, workers, students, teachers. So when we are working with the many people, so we have to understand we cannot be always perfect. We cannot be always having something what we wish. So there can be many disagreement, many argument, many different ideas. So many, many arguments going on. And depending on how can we be mindful. If we really peaceful if we are really mindful, then we can solve this situation easily, then we can be peaceful and mindful again. Because when we stay with the many people, so in order to have the same idea, in order to have the same understanding, in order to have the same, the purpose is not easy. That's why when we practice mindfulness, then we can understand about our mind, about others, then we can let go, then we can maintain our mind to become peaceful. Thế thì quý vị thấy là chúng ta sống trong một cái xã hội, một cái gia đình, nó bao gồm rất nhiều các cái mối quan hệ, nào là quan hệ cha mẹ, quan hệ vợ chồng, quan hệ con cái, rồi là anh em, rồi là
Thế rồi mở rộng ra bên ngoài đó là quan hệ với đồng nghiệp, với thầy trò, rồi và nhiều các quan hệ chủ thợ chẳng hạn, vân vân. Chúng ta thấy là trong tất cả các cái mối quan hệ như thế này, với đông các cái đối tượng tham gia như vậy thì là nó cũng không có giống nhau. Mỗi người một ý, trăm người trăm ý, giống như là chúng ta làm dâu trăm họ vậy. Không phải lúc nào chúng ta cũng muốn là họ nghe theo chúng ta muốn là họ nghe theo, hoặc là tất cả đều đạt được cái sự đồng thuận, sự nhất trí cao. Cái điều đó là cái điều không thể xảy ra được. Thì rất nhiều người, rất nhiều các ý kiến khác nhau, và chúng ta không thể nào bắt tất cả đều theo cái ý của mình được. Và chính vì vậy mà chúng ta đòi hỏi là trong cái mối quan hệ nó tràn trề, nó nhiều và nó phức tạp như thế này, thì là cái trạng thái tâm của chúng ta trong khi ứng xử với các mối quan hệ thế, chúng ta đạt được cái sự tĩnh lặng, cái sự bình an, cái sự chánh niệm của tâm hay không, hay là để rồi là chúng ta bị cuốn theo các cái mối quan hệ như vậy. Chính vì vậy mà ở đây quý vị cần phải áp dụng được chánh niệm trong các cái mối quan hệ khi mà chúng ta xử lý ngay như ở gia đình hay là ở ngoài xã hội. Và nếu mà chúng ta có được chánh niệm khi mà chúng ta ứng xử trong cái mối quan hệ như thế này, thì cái trạng thái tâm của chúng ta nó luôn luôn ở cái mức độ quân bình, nó bình an, và nó không có bị có quá nhiều chi phối bởi các cái phiền não. Some people are too slow, working slow, thinking slow, eating slow, studying slow, because their knowledge is too slow. Some people are so smart, it can be finished many things, it can be success, for their study, business, the other social work, because they are very intelligent and smart. So some people are so slow, some people are so smart. Some people are so lazy, they don't want to work. So some people are so energetic, they want to work all the time. Some people are very quiet, some people would like to talk a lot. Some people eat as normal, some people would like to eat a lot. Some people would like to sleep normally, some people would like to sleep a lot. Some people would like to watch television a lot, some people do not. So we have the different parami, different mind. So if we understand the different mind, different parami, then we can understand others. Oh, he is so slow, that's how we play. Or he is so lazy because his mind is so very slow. He eat a lot, he talk a lot. Then if we understand the Abhidhamma, we have the different kind of parami and the different kind of mind and different kind of life. So then we understand. Otherwise, so sometimes some people are slow, and there's other people don't like this so slow, it is so slow. Some people are studying so slow, then some people are late. Some people eat a lot, talk a lot, some people are late. So they cannot understand each other. Now they are our advance or our weakness, our goodness. Then there can be problem. If we understand or because of his karma, he is so slow, he is so smart, he is very talkative, he is so quiet. So then we understand, we can solve that. Many misunderstanding or many other problems because we understand the Dhamma, we understand the same situation for everyone. Quý vị cũng thấy là mỗi người chúng ta nó có cái thiên bẩm khác nhau, các cái ba la mật của chúng ta khác nhau. Cái điều này cũng đã được nói rất rõ ở trong tạng Di Chuyển Pháp. Thế thì có những người thì là có cái trí nó rất là nhanh, người ta làm cái gì cũng rất là nhanh, nhưng mà có những người thì rất là chậm chạp. Rồi có những người thì là người ta nói nhiều, cái bản tính của người ta rất là thích nói chuyện, cả kê. Rồi có những người thì là suốt ngày cứ ngồi im, như là lợn một thịt, không nói năng gì cả, cứ ngồi góc. Thế rồi có những người thì là người ta muốn là đọc thì
cái này, đọc cái kia. Thì có những người thì người ta lười, người ta chẳng muốn làm gì, suốt ngày chỉ có ăn làm rũi ra thôi. Thế thì vân vân, rất là nhiều các cái trường hợp. Thì chúng ta thấy là nếu như mà chúng ta thực hành và để rồi là chúng ta hiểu được về cái bản chất của tâm, chúng ta hiểu là do cái nghiệp rồi do cái ba la mật thì họ là như thế, và cũng không phải là họ nữa, nó là cái tâm nó là như thế, và mình cũng không có phàn nàn nữa. Thế nếu mà người ta ăn mà người ta ngồi, người ta cứ ngậm cơm trong mồm rất là lâu thì mình không có nói ra thì nhai một miếng cơm mất rất là lâu, và bình thường chỉ có những người nhai thì nhai và nuốt vào, có những người ngậm cơm trong mồm thì chúng ta không có kêu ca. Lúc này là chúng ta đã hiểu rồi. Thì chính vì vậy mà quý vị thấy là khi mà chúng ta đã thực hành và chúng ta đã hiểu được về cái tâm của mình rồi, thì lúc này mình chấp nhận như là nó vốn có. Thì cuộc sống của chúng ta thì đa dạng, con người thì cũng đa dạng như cuộc sống, và rồi cái tâm của mỗi người thì mỗi khác, chẳng có ai giống ai cả. Và chính vì cái điều đó là chúng ta thấy cuộc sống nó càng phong phú thì chúng ta càng có điều quan sát, và rồi chúng ta cũng không tiêu ca. Lúc này là chúng ta biết cách quan sát là tốt xấu thì cũng là đối tượng mà thôi. The important is we should be better person, better behavior, better speech. We should be better mind, nice mind. So nice mind, we should be nice behavior, nice talk, nice attention. If we are nice talk, nice speech to others, nice behavior, nice mind, intention, then we correct ourselves first. Then, if we are nice, then the others we can be trained patiently, understand patiently. But sometimes we don't really pay attention to ourselves. We look at others, then we blame others, then there will be problem occur. Vấn đề ở đây là chúng ta không có thể phản nàn và thay đổi được bất kỳ ai cả. Chúng ta chỉ có một cái cách duy nhất là chúng ta thay đổi bản thân mình thôi. Thế thì chúng ta thay đổi bản thân mình bằng cái cách là chúng ta thiết lập được chánh niệm, sức định. Do có chánh niệm và sức định, chúng ta sẽ quan sát được các cái hành vi liên quan tới thân, khẩu và ý của mình, tức là suy nghĩ, lời nói và hành động. Để rồi là suy nghĩ, lời nói, hành động của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn, rồi cái tâm của chúng ta nó cũng trở nên tốt đẹp hơn, những cái ý định của chúng ta với cái người khác nó cũng trở nên tốt đẹp hơn. Nói tóm lại là do có chánh niệm, có sức định và quan sát như vậy, dần dần chúng ta sẽ trở thành một cái con người tốt. Và khi chúng ta trở thành một cái con người tốt thì chúng ta sẽ tác động được đối với các cái người khác. Chúng ta không cần phải thay đổi họ, và rồi là họ nhìn vào chúng ta, họ thấy chúng ta thay đổi, và rồi cái đó là một cái tấm gương, là một cái hình mẫu để rồi họ thấy là như vậy là nó có một cái sự thay đổi. Chứ chúng ta cũng không nhất thiết là phải phàn nàn, phải kêu ca, phải muốn thay đổi người khác theo cái ý của mình thế này thế kia. Thì chính vì vậy quý vị thấy là chánh niệm ở đây, nếu mà chúng ta biết cách quan sát trong các cái hành vi thân khẩu ý của mình thì là nó sẽ giúp ích cho cá nhân chúng ta, và đồng thời là nó cũng sẽ có ảnh hưởng tốt với những cái người xung quanh. So I go to many countries to teach meditation. So I see many people, many family. So I see many people, many family means I also see many problems. So when I go to the country teach meditation, so I can receive a lot of complaining, family problems, between teacher and students, between the monk, so between the boss and the co-workers. So sometimes people are trying, so they don't know how to overcome, they tend to ask me advice. Or some people, sometimes some families they have the problem, so they claim there are many problems. So when they tend to ask me advice for every day, every problem, the boss and the workers, between teachers and students, every problem, when they ask me advice, what can I do?
between mother and daughters, son, their fathers, etc. When they ask me advice, I just say, practice harder. Practice mindfulness harder. My advice is, that's all. Như quý vị thấy là nếu mà chúng ta biết cách quan sát vào trong bản thân mình như vậy thì có lẽ là cái cuộc sống này nó cũng chẳng có vấn đề gì nhiều lắm. Thế nhưng mà nếu mà chúng ta không biết cách quan sát thì nó sẽ sanh khởi rất nhiều các cái vấn đề. Thì tôi cũng có dịp đi ở nơi này nơi kia, nước này nước khác, thì tôi thấy là các cái vấn đề nó luôn sanh khởi nào giữa cha mẹ và con cái, nên rồi là giữa chủ và thợ, rồi là giữa giám đốc và thư ký, vân vân. Thì khi mà có những cái vấn đề như vậy thì là họ kêu ca, họ phàn nàn. Rồi có những người thì nếu mà không kêu ca phàn nàn thì là họ lại khóc lóc. Họ lúc là nếu mà không có làm được gì thì họ lại khóc. Thế và trong những cái trường hợp như vậy thì là họ cũng đến gặp các cái nhà sư, từ trong đó có tôi, thì họ cũng hỏi xem là thì trong những cái trường hợp như vậy, những cái tình huống đó thì cái phương thức, cách thức giải quyết nó ra làm sao, như thế nào. Thì chỉ có một cái lời khuyên duy nhất của tôi đối với những cái người đó là chúng ta cần phải thực hành, chúng ta cần phải biết cách áp dụng cái việc thực hành của mình để rồi là các cái vấn đề nó sẽ được tự giải quyết. So means to practice mindfulness is everywhere we need, in the meditation center, in your daily life, in your work. So practice mindfulness means we are looking, observing our mind, training our mind. So when we can train, observe our mind, we can see a lot of benefits. So then when we see a lot of benefits, then your life will be calmer, peaceful, happier, and we can solve the money problems. So that's why I would like to advise our yogis. Even when you go back in your daily life, try to don't excuse I don't have time. Try to observe, try to practice daily meditation at least 2 or 3 days, 30 minutes or 45 minutes every day. And try to be mindful, and you will see the huge benefit, really benefit from your practice. And you no one really need to encourage to practice. You want to practice more and more, you will see. Then you will persuade others, and in this way, our life will be meaningful, our neighbor, our country will be peaceful. That's why, so tomorrow you will go home, and today is the 10 days about talk. So I gave you how to carry on the mindfulness. I explaining to you as much as I can. I hope you know, you understand how to carry on mindfulness in your daily life. That's all for today's talk. Thế thì quý vị thấy là khi mà chúng ta thực hành chánh niệm quan sát như thế này, thì để rồi là chúng ta sẽ nhận ra được các cái trạng thái tâm, nhận ra được các cái trạng thái tâm thức. Thì khi mà nhận ra được các cái trạng thái tâm thức của mình thì là chúng ta sẽ hiểu được về bản thân chúng ta, cũng như là chúng ta hiểu được về cái người khác. Thì lúc này là cái việc mà chúng ta quan sát nó sẽ trở nên tự nhiên hơn, chúng ta sẽ trở nên dễ dàng chấp nhận hơn với tất cả những mọi người xung quanh. Cái tâm của chúng ta nó sẽ trở nên bình an hơn, tốt đẹp hơn, và rồi là quý vị sẽ thấy là nó có rất nhiều các cái lợi ích được đem lại do cái việc mà chúng ta thực hành chánh niệm. Để rồi là chúng ta thấy là cho dù là không có ai khuyến khích cho chúng ta nữa, nhưng mà chúng ta vẫn thấy do cái việc thực hành này nó rất nhiều các cái lợi ích, chúng ta vẫn tiếp tục chúng ta duy trì cái việc thực hành. Nó tốt cho bản thân, nó tốt cho gia đình và nó tốt cho xã hội. Chính vì vậy là ngày hôm nay thì là cái buổi cuối cùng của khóa tu, và rồi là quý vị cũng sẽ quay trở về ngôi nhà của mình, và quý vị cũng đừng quên là quý vị sẽ đem theo cái việc thực hành này của mình khi chúng ta trở về nhà, chúng ta áp dụng trong cái cuộc sống của chúng ta, trong các cái sinh hoạt thường ngày của chúng ta, để rồi là chúng ta sẽ dần dần trở nên một con người tốt hơn. Và khi chúng ta đã trở thành một cái người tốt rồi thì chúng ta cũng sẽ có những cái ảnh hưởng đối với những người xung quanh, thì họ nhìn vào